Hai, ta là Việt. Đây là anh em của chú Thọ. Đây, chuẩn bị inbox. Để inbox lên thì mong anh em cùng cọ cho cục này. Không bot, mốt không bị gãy, không gãy co, gãy trục, copy viết không có bị rỉ, hoài sướng trượt, smooth tốt. Cọ cho cục như thế. Không mà. Rồi, chúng ta bắt đầu inbox. Để xem. Kêu hơi vãi. Rồi, đã xong. Và đây là hai mã nam của chú Thọ sau khi đã được unbox. Rồi, mọi người rất là đẹp. Đây, có cả hướng dẫn để mà rót vào của anh em. Và đây là, theo mình nhìn không nhầm thì đây là hai gian. Rồi, ta cũng mở luôn hộp này. Đó. Rồi xong. Oh. Nó không mở từ dưới đáy nhỉ. Đấy là anh em chị. Anh em mới đầu đem về thì có vẻ là khá là đúng, bởi vì chưa được break nên là để có cứng một tí thì các bác cũng đừng theo lo quá. Này nhé, đây là anh em có trục chính xác là anh em. Đề nghị anh Thọ cái bình tĩnh, bởi vì còn anh em mới về thì lúc nào cũng thế nên là không cần phải xoắn nhé. Rồi, hộp đầy đủ.